người vẫn thường nghĩ về tôi như một stylist của sự nổi loạn và mất quy tắc. Tôi mismatch trang phục, trang điểm và màu son ngẫu hứng theo chuẩn mực cá nhân mình. Vì với tôi không có công thức chung cho phong cách cá nhân. Là một beauty editor thử biết bao nhiêu màu son, nhưng tôi nghĩ mình tự tin nhất và mình là mình nhất khi tô lên môi màu son đỏ. Càng đỏ càng thẳm thì càng tốt. Son đỏ classic cho tôi che giấu mọi lo âu và